Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc áo crop top có đan ri băng như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len miêu cotton nặng 100g một cuộn, và đây thì các bạn cần phải có 2 cuộn len miêu cotton. Và kim móc ở đây mình dùng có độ dày đó là 3.5mm. Thì bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và lấy mũi đầu tiên cho mình, và cụ thể cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Trước hết đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này, sau đó thì các bạn sẽ dùng kim móc và quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 130 mũi móc xích. 1 2 3 4 5. Thì sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ cho mình 130 mũi móc xích rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ vừa móc lên dòng thứ nhất và vừa tạo phần họa tiết đối xứng cho mình. Thì để tạo được phần họa tiết này, trước hết đó là các bạn cần phải chia phần móc này ra làm 5 phần. Thì tính từ tay phải của mình tính qua là phần thứ nhất, tiếp tục là phần thứ hai, phần thứ ba, phần thứ tư và cuối cùng là phần thứ năm. Thì phần thứ nhất và phần thứ năm có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 44 chân mũi cho mỗi phần. Phần thứ hai và phần thứ tư có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 10 chân mũi cho mỗi phần. Và cuối cùng là phần thứ ba là gồm có 22 chân mũi. Thì sau khi mà các bạn đã chia ra làm 5 phần rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên cho mình phần thứ nhất. Và để móc phần thứ nhất của dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình 4 chân móc xích đầu tiên, 1, 2, 3 và 4. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 5 là nằm ở đây, kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi kế tiếp và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến hết chân mũi cuối cùng của phần thứ nhất. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ nhất rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 44 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thứ hai cho mình. Và để móc phần thứ hai, trước hết đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên này, móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 9 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 và 9. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc xuyên qua chân mũi đầu tiên là nằm ở đây. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo lên qua và móc cho mình một mũi dời. Thì như vậy là các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ đâm vào 8 chân mũi kế tiếp, móc liên tục cho mình 8 mũi móc kép trên 8 chân móc. Tiếp tục đến chân móc thứ 10 thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là chân móc thứ nhất mình đã hướng dẫn, đó là đầu tiên các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc kép. Sau đó thì các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 9 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc xuyên qua chân mũi thứ 10 này, kéo lên qua và móc cho mình một mũi dời. Như vậy là các bạn đã tạo được phần lỗ thứ hai rồi, và các bạn cũng đã móc xong phần thứ hai. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thứ ba cho mình. Thì ở phần thứ ba này các bạn có tổng cộng là 22 chân mũi, thì các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ ba nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ ba rồi thì tiếp tục đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thứ tư cho mình, và cách móc phần thứ tư sẽ tương tự giống như là phần thứ hai mình đã hướng dẫn, và cụ thể cách móc sẽ là như sau.
Như vậy là các bạn đã móc xong phần thứ tư rồi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thứ 5 cho mình. Và ở phần thứ 5 này các bạn có tổng cộng là 44 chân mũi, thì các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ 5 nha. Và sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ 5 rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 130 chân mũi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai. Và để móc dòng thứ hai, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên phần thứ 5 của dòng thứ hai cho mình bằng cách là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn cho đến hết phần thứ 5. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng của phần thứ 5 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ 5 rồi, tiếp tục với phần thứ tư các bạn cũng sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là phần thứ 5 mình đã hướng dẫn. Đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn. Và sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ tư rồi, với các phần còn lại các bạn cũng sẽ lặp lại các bước tương tự như nãy giờ mình đã hướng dẫn. Đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi thì tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba. Và cách móc dòng thứ ba sẽ tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại cái bước xen kẽ theo thứ tự của dòng thứ nhất và dòng thứ hai với các dòng còn lại. Thì đối với dòng lẻ các bạn sẽ móc tương tự giống như là dòng thứ nhất, còn đối với dòng chẵn thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là dòng thứ hai. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 130 chân mũi. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 22. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 22 nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 22 rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 23. Và để móc dòng thứ 23 trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại và bắt đầu từ chân mũi thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 23. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 23 nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 23 rồi, bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ nối các phần lỗ của từng hàng này lại với nhau. Thì ở đây gồm có 4 hàng. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn nối phần lỗ của hàng thứ nhất trước. Thì để nối phần lỗ của hàng thứ nhất trước hết đó là các bạn sẽ đổi sang kim móc có độ dày lớn hơn là 8mm. Và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Thì sau khi mà các bạn đã nối xong dòng thứ nhất rồi, với các dòng của các phần lỗ còn lại cách nối cũng sẽ tương tự giống như là nãy giờ mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã nối xong các dòng của các phần lỗ còn lại nha. Và sau khi mà các bạn đã nối xong các phần lỗ của các dòng rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 24. Và ở dòng thứ 24 này các bạn sẽ cố định các phần lỗ bằng các mũi móc đơn, cụ thể là nằm ở chân mũi thứ 45, 54, 77 và 86. Và sau khi mà các bạn đã xác định được các chân mũi rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên cho mình dòng thứ 24. Và để móc dòng thứ 24 trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này trở đi thì các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn cho đến hết chân mũi thứ 44. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ 44 rồi, tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 45. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Như vậy là các bạn đã cố định xong phần lỗ rồi. Thì với các chân mũi thứ 54, 77 và 86 thì cách móc cũng sẽ tương tự giống như là chân mũi thứ 45 mình đã hướng dẫn. Còn đối với các chân mũi còn lại thì các bạn sẽ đâm vào và móc lên cho mình các mũi móc đơn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 24 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 24 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân áo. Và bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết len lại cho mình bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì các bạn sẽ kéo len ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thường này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mối nối này lại cho thật chặt.
Thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng kim khâu và khâu lại những đoạn len bị thừa vào bên trong của chiếc áo. Sau đó thì các bạn sẽ chuyển qua bước tiếp theo nữa, đó là các bạn sẽ may 4 hạt nút này vào phần rìa nằm ở phía bên tay trái cho mình. Thì sẽ tùy thuộc vào size vòng ngực của các bạn mà các bạn sẽ để 4 hạt nút này ở vị trí phù hợp cho mình. Và sau khi mà các bạn đã xác định được vị trí của 4 hạt nút này rồi thì bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ khâu 4 hạt nút này vào phần áo cho mình, và cụ thể cách khâu sẽ là như sau. Ok, sau khi mà các bạn đã dùng ri băng và thắt xong phần nơ rồi thì các bạn đã hoàn thành xong một chiếc áo crop top có đan ri băng như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với lại sản phẩm của các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.